Trên núi đầy nấm rực rỡ, dân làng ai nấy coi chúng như báu vật, ra sức hái thật nhiều. Nhưng đôi nam nữ trước mặt lại chẳng thèm để ý, chỉ ngẩn ngơ đứng trên núi ngắm nhìn. Tô Thành Nhiễm, hình như trên núi có người nhìn cậu kìa. Nghe nam tinh nói, lòng Tô Thành Nhiễm thắt lại. Cô biết chắc chắn đó là người nhà. Cô hít sâu lấy lại bình tĩnh, quay đầu nhìn quanh, thấy mọi người đang mải nhặt nấm. Cô mới giả vờ vô tình ngước lên núi. Quả nhiên không ngoài dự đoán là bóng dáng anh trai và chị dâu. Nam tinh, cháu xem nấm trên tay cô to không này? Cô ơi, cái nấm này to ghê. Người trong núi đông quá. Tô Thành Nhiễm không dám mạo hiểm. Chỉ còn cách này để anh chị nhìn Nam tinh thêm chút. Cố Tiêu đứng cạnh nhận ra Tô Thành Nhiễm lúng túng, lập tức hét to, mấy cô bác ơi, tôi vừa thấy vài cây hạt rẻ. Mọi người theo tôi đi nhặt nào. Nam tinh, cháu có đi không? Đi, đi, đi. Cháu chưa nhặt hạt rẻ bao giờ. Mọi người đi trước đi. Tôi hái nấm phía trước xong sẽ qua. Chẳng mấy chốc, khu rừng náo nhiệt bỗng trống vắng. Thấy vậy, Tô Thành Nhiễm vội chạy lên núi. Ba người vừa gặp nhau. Tô Thành Nhiễm liền sốt sắng hỏi, mẹ sao rồi? Bệnh mẹ khỏi rồi. Đã khỏi hẳn. Lần trước thuốc em mang về giúp lắm. Ngày hôm sau đã hạ sốt. Vậy thì tốt, anh chị ơi. Sao hai người biết hôm nay em lên núi? Cơ hội tốt thế này, anh kể chuyện Nam tinh cho chị dâu nghe. Chị ấy cứ lo lắng mãi. Rồi tối qua trời mưa. Anh nghĩ chắc em sẽ lên núi hái nấm. Không ngờ gặp thật. Em gái, chị không ngờ em dẫn Nam tinh về quê. Khổ cho em quá. Chị dâu, chị không trách em. Tự ý làm vậy là tốt rồi. Sao trách được, em không chê Nam tinh phiền. Chị cảm ơn em còn không kịp. Em yên tâm, anh với chị sẽ chăm sóc bố mẹ thật tốt. Tô Thành Nhiễm gật đầu, vội lấy rổ ra, chọn mấy quả trứng nhét cho hai người. Đây là vừa đổi với người trong làng. Anh chị mang về luộc ăn. Sao được chứ? Em mang về ăn với Nam tinh đi. Đừng từ chối nữa. Anh chị không ăn, bố mẹ cũng cần ăn. Em với Nam tinh giờ ngày nào cũng có trứng. Anh chị yên tâm nhé. Vì thời gian gấp gáp, hai người không dám nán lâu. Nhận trứng, dặn dò thêm vài câu rồi đi. Chờ họ rời khỏi, Tô Thành Nhiễm nhìn quanh, xác nhận không có ai. Cô yên tâm đi hội hợp với mọi người. Sau chuyến lên núi, thực đơn của Tô Thành Nhiễm phong phú thêm. Ăn ngon thế này, 4 người làm việc càng hăng hái. Chưa đầy mấy ngày đã xây xong phần chính ngôi nhà. Còn lại là cửa sổ và nội thất bên trong. Nhưng điều này làm khó Tô Thành Nhiễm. Trước đây, dù cô đã thu nhiều đồ từ nhà họ Tiêu vào không gian, nhưng đồ lớn thế này không thể tự dưng xuất hiện được. Hơn nữa trong không gian, còn thiếu nồi niêu song chảo để nấu ăn. Xem ra phải vào thành mua sắm một chuyến. Nhân tiện, bán luôn rau và gà chín trong không gian. Tô Thành Nhiễm liền tìm đại đội trưởng và Cố Tiêu, kể ý định của mình cho hai người. Nhưng cả hai nghe xong đều lo lắng tột độ. Cô chỉ muốn vào thành sắm đồ nội thất. Nhưng mọi người nghe vậy lại lo lắng không yên. Vì ở thời đại giao thông chưa phát triển, đi về mất hơn 2 ngày. Thành phố xa quá, đi trong ngày không về được. Chi bằng mua ở công xã. Đúng vậy, nội thất thì dễ. Giường, bàn ghế trong đội nhiều người làm được. Còn mấy thứ nhỏ, cậu có thể mua ở công xã trên trấn. Lần trước đi giao lương, Tô Thành Nhiễm đã đến công xã trên trấn, nên cô biết đồ ở đó ít chủng loại. Hơn nữa cô còn muốn bán đồ. Đang cân nhắc cách thuyết phục Cố Tiêu bên cạnh, đột nhiên lên tiếng.
Tôi cũng định vào thành thăm Tiểu Lôi. Không biết nó quen trường mới chưa? Tôi tiện thể đưa Tô Thành Nhiễm đi luôn. Nhắc đến con gái, hai người lập tức mềm lòng. Thấy vậy, Tô Thành Nhiễm vội nói, tôi chưa gặp Tiểu Lôi bao giờ. Tôi cũng muốn đi cùng xem sao. Trong thành tôi rành, mọi người yên tâm đi. Vậy hai đứa cẩn thận trên đường. Nam Tinh mấy ngày này cứ để tôi trông. Tôi sẽ để mắt kỹ. Thương lượng xong chuyện vào thành, Cố Tiêu đứng dậy ra ngoài. Tô Thành Nhiễm biết anh ấy đi chuẩn bị hàng. Cô cũng lặng lẽ chuồn ra. Thừa lúc không ai để ý, lẻn vào không gian của mình. Giờ trong thành cái gì ăn được cũng thiếu, nhưng dễ bán và giá cao. Chắc chắn là thịt và trứng. Dù sao trong không gian giờ không thiếu gà sống và trứng. Còn đủ loại rau củ cũng dễ bán. Còn mấy cái tủ này, cứ để trong không gian đã. Tìm đại đội trưởng làm ít đồ gỗ trước. Đến lúc đó nghĩ cách lén mang ra. Sáng hôm sau, trời chưa sáng hẳn, Tô Thành Nhiễm theo Cố Tiêu ra đầu làng. Sao không thấy anh Quách Tứ Hải đâu? Cơ hội tốt thế này, ba người họ đêm qua đã mang đồ đi rồi. Kéo đến thành trời sáng dễ bị phát hiện. Nghe vậy, Tô Thành Nhiễm gật đầu. Lên xe đạp của Cố Tiêu, hướng về Ninh Thành. Sau một chặng đường sóc này, hai người cuối cùng đến Ninh Thành trước bữa trưa. Tôi phải đi gặp vài người bạn cũ trước. Xong việc tôi sẽ đến chợ đen tìm cậu. Vậy anh xong thì đến sân tôi thuê tìm tôi. Tối chúng ta đón Tiểu Lôi đi ăn luôn. Được, chiều gặp nhé. Cậu chắc không cần tôi đi cùng chứ? Không cần, yên tâm đi. Chỗ này tôi quen, không lạc đâu. Vậy cậu cẩn thận. Nói xong, hai người chia tay. Nhưng ai ngờ Tô Thành Nhiễm vừa đi chưa xa đã đụng mặt Tiêu Đống Quốc. Chỉ thấy anh ta đứng ở quầy bán vé cửa ra vào, ra giấu tay với nhân viên bên trong, hỏi gì đó. Anh ta không còn dò la tung tích tôi đấy chứ? Sao tự dưng lại dai dẳng thế này? Đúng lúc đó, như có mắt sau lưng, người đàn ông đột nhiên quay đầu lại. Tô Thành Nhiễm không muốn dây dưa mất thời gian, cúi đầu xoay người vội rời đi. Tiêu Đống Quốc sững sờ một thoáng, phản ứng lại liền chạy đuổi theo. Mắt thấy sắp đuổi kịp, xe của Cố Tiêu đột nhiên dừng bên cạnh. Lên xe nhanh. Tô Thành Nhiễm vội vàng lên xe. Xe lập tức lao đi nhẹ nhàng. Tiêu Đống Quốc khó khăn lắm mới tìm được người, sao dễ dàng từ bỏ được. Vừa chạy vừa hét to tên cô, cho đến khi tiếng sau lưng mất hẳn, Cố Tiêu mới giảm tốc độ. Do dự một chút, vẫn mở miệng hỏi. Tô Thành Nhiễm, người đàn ông vừa nãy là vị hôn phu cậu nói trước đây sao? Ừ, vì vài lý do, tôi hủy hôn với anh ta rồi về quê. Không ngờ lại gặp ở đây. Cảm ơn anh vừa rồi. Nhìn anh ta có vẻ không cam lòng. Giữa hai người có hiểu lầm gì không? Còn khả năng nào không? Không có hiểu lầm. Kiếp này không có khả năng. Nhận được câu trả lời chắc chắn, Cố Tiêu nở nụ cười, bước chân nhẹ nhàng hơn hẳn, đạp xe nhanh như bay. Dừng, tôi xuống đây được rồi. Nhà bạn tôi ở gần đây luôn. Anh xong việc thì qua sớm chút nhé. Tôi đợi anh ở sân nhỏ. Biết rồi, cậu xuống xe đi. Tô Thành Nhiễm vội vàng đi thẳng tới khu tập thể nhà máy dệt. Lúc này đang là giữa trưa, người trẻ đều đã đi làm. Trong sân chỉ còn vài công nhân nghỉ hưu. Tô Thành Nhiễm men theo ngõ đi vào trong, tìm một góc vắng người, rồi nhanh chóng lẻn vào không gian. Khi bước ra, cô đã thay một bộ đồ mới, rồi trên lưng căng phồng, được che bằng rơm khô. Lúc này, cô thấy một bà cô giỏ rau đi tới. Cô vội bước lên chào. Bà cô, cháu hỏi thăm một người. Khu này có nhà nào họ Lãnh không à? Không có, tôi ở đây nhiều năm rồi. Chẳng có nhà nào họ Lãnh cả.
Thôi chết, mẹ cháu bảo chị họ cháu gả vào khu này. Tìm mãi mà chẳng thấy đâu. Hay là nhớ nhầm rồi? Đeo cả đường dài thế này, mệt muốn chết luôn. Không biết trứng gà có vỡ không nữa. Bà cô đang định về nhà nghe vậy thì khựng lại. Mắt sáng rực nhìn về phía cô. Tô Thành Nhiễm để ý điều đó. Lập tức nói, bà cô, nhà bà có xa không à? Cho cháu xin ngụm nước được không? Cháu từ quê lên thành từ sáng sớm. Khát khô cả họng, bà cô nhìn cô cảnh giác. Thấy cô gầy gò yếu ớt, lại một mình đeo bao nhiêu đồ. Bà bèn, được thôi, nhà tôi ở ngay đối diện. Cháu theo tôi. Cảm ơn bà nhiều ạ, bà cô. Không có gì cô gái. À đúng rồi, bà cô, cháu giờ phải về quê rồi. Mấy thứ này nặng quá, khó mang. Bà xem bà có cần không? Nếu cần, cháu để lại cho bà. Nói rồi, Tô Thành Nhiễm lấy rơm ra khỏi rổ. Nhìn thấy đồ bên trong, bà cô phấn khích không khép nổi miệng. Con gà mái này cũng từ quê mang lên à? Sao nó không động đậy? Đừng đi ồn quá. Cháu sợ bị phát hiện nên bẻ cổ nó luôn. Bà sơ thử xem. Còn ấm đấy ạ. Còn đây là củ cải, bắp cải, khoai tây. Đều là nhà cháu tự trồng. Cô gái, cháu định bán thế nào? Trứng gà 6 xu một quả. Gà mái 3 đồng một con. Rau củ thì 8 xu một cân. Giá trứng và gà thì gần với chợ đen. Nhưng rau củ sao đắt thế? Tô Thành Nhiễm biết giá này hơi cao. Nhưng cô đã ăn thử rồi. Rau từ không gian chất lượng cực tốt. Bán rẻ thì chẳng đáng. Vậy đi bà cô. Nếu bà lấy cả trứng và gà, cháu tặng bà mỗi loại rau một củ. Được thôi, tôi đi lấy tiền cho cháu. Vậy là Tô Thành Nhiễm lại đi quanh mấy khu tập thể gần đó. Tiếp tục chiều cũ. Một buổi sáng trôi qua, thu hoạch kha khá. Thành phố đúng là tốt thật. Không chỉ kiếm được tiền, còn đổi được phiếu. Giờ chỉ thiếu phiếu công nghiệp mua nồi sắt. Đã đến thành phố rồi. Hãy gọi điện cho Tiểu Huệ nhỉ. Bên kia, Cố Hiểu Huệ nhận điện thoại mừng rỡ khôn xiết. Vậy tối nay, cậu gọi Cố Tiêu và Tiểu Lôi đến nhà mình ăn tối luôn. Bố mẹ mình mà biết họ đến, chắc chắn sẽ vui lắm. Được, để mình gặp họ rồi hỏi xem. Cuối cùng, sau khi gọi điện cho Cố Hiểu Huệ xong, Tô Thành Nhiễm đi thẳng đến công xã, mua hết những thứ mình còn thiếu. Sau đó tìm một chỗ vắng, lấy bát đũa, đồ bếp từ nhà họ Tiêu trong không gian ra, rồi cho hết vào túi. Đi về phía sân của Cố Tiêu. Cậu đi mua đồ à? Ừ, bận cả ngày. Cuối cùng cũng gom được mớ này. Vậy còn thiếu gì không? Còn thiếu cái lò sắt. Tôi hết phiếu rồi. Không biết anh có cách nào không? Có. Tối nay tôi đi lo cho cậu. Cảm ơn anh nhiều. À đúng rồi. Tiểu Huệ bảo chúng ta đón Tiểu Lôi xong, cùng qua nhà cô ấy ăn tối. Được thôi, lát nữa đón Tiểu Lôi. Chúng ta mua ít đồ rồi qua luôn. Phải cảm ơn gia đình Tiểu Huệ thật tốt. Nếu không nhờ họ, đồng chí Tô cũng chẳng ở nhà tôi được. Khi hai người đến cổng trường, đúng lúc nhiều học sinh vừa tan học. Chào ông ạ. Nhờ ông gọi giúp một bạn nữ được không? Hừ, đi qua kia. Đừng có đứng đây. Đừng tưởng tôi không biết. Nhìn mặt cậu thế này, chắc chắn đến tán tỉnh bạn nữ nào rồi. Hi hi, ông ơi. Chúng cháu đến tìm em gái thật mà. Nó tên Cố Tiểu Lôi, học lớp ngày mùng 10 tháng 2, ở ký túc xá phòng 105. Ông giúp cháu gọi nó được không ạ? Cậu trông cũng giống người tốt đấy. Thôi được. Học sinh lớp ngày mùng 10 tháng 2, Cố Tiểu Lôi.
Anh trai và chị dâu đến tìm em. Nhanh ra cổng trường nhé. Nghe vậy, Cố Tiêu vốn hơi bực, lập tức nở nụ cười hài lòng. Còn Tô Thanh Nhiễm bên cạnh thì đỏ mặt. Anh, từ bao giờ anh kiếm được chị dâu cho em thế? Cơ hội tốt thế này, đừng gọi bậy, ông ấy hiểu lầm thôi. Đây là chị Tô Thanh Nhiễm, tri thức ở nhà mình. À, cô gái xinh thế này mà chưa phải chị dâu em sao? Chị Tô tri thức, chị là bạn thân của chị họ em, Cố Hiểu Huệ đúng không? Đúng rồi, công xã sắp đóng cửa. Chúng ta qua nhanh đi. Thời gian này, Tô Thanh Nhiễm ở phòng của Cố Tiểu Lôi. Cô hơi áy náy trong lòng. Nhân lúc Cố Tiêu đi mua đồ, cô mua cho Tiểu Lôi một bộ quần áo làm quà. Tiểu Lôi, thời gian qua chị ở phòng em. Món quà này em phải nhận đấy. Chị Thanh Nhiễm, quần áo này đắt lắm. Anh em sẽ mắng em mất. Không đâu, chỉ là bộ quần áo thôi mà. Lúc này Cố Tiêu mua đồ xong nhìn cảnh đó, lòng hơi ghen tị. Tôi tối còn ngủ với nam tình nữa. Sao không có quà của tôi? Bên kia nghe tin ba người sắp đến. Bố mẹ Cố chuẩn bị một bàn đồ ăn thịnh soạn. Khi ba người đến nơi, Cố Tiêu ngồi trò chuyện với bố Cố. Cố Hiểu Huệ kéo hai người vào phòng nhỏ của mình, tám chuyện rôm rả. Nhưng có em họ Cố Tiểu Lôi ở đó, nhiều chuyện không tiện nói, đành tạm nhịn. Nhìn mãi đến khi ăn tối xong. Vì Cố Tiểu Lôi mai còn đi học, Cố Tiêu phải nhanh chóng đưa em về. Còn Tô Thanh Nhiễm thì bị Cố Hiểu Huệ giữ lại. Nhìn chết tôi rồi. Sáng nay cậu có gặp Tiêu Đống Quốc không? Có chuyện gì à? Hành gì chiều nay tên điên đó tìm mình, hỏi mình có gặp cậu không? Thế cậu bảo sao? Mình bảo không gặp chứ sao. Giờ hắn ngày nào cũng ra vẻ thâm tình, nhìn mà phát ghê. Mình có linh cảm chẳng lành. Tiêu Đống Quốc không biết nhà cậu chứ? Đang nói thì một chàng gõ cửa dồn dập vang lên. Người đó đến cuối cùng. Cha anh ta giao phó anh ta cho học trò thân tín nhất. Khi người phụ nữ thấy rõ bộ mặt thật của anh ta, cô ấy không chút do dự hủy hôn về quê. Nghe tin, người đàn ông mới hối hận đuổi theo. Khi tìm khắp nơi không được, một bóng dáng quen thuộc lại xuất hiện trước mặt. Tiêu Đống Quốc, anh bị điên à? Đến nhà tôi làm gì? Thanh Nhiễm, cô ấy có ở đây không? Tôi nói rồi, cô ấy không có ở đây. Tôi không tin, cậu thân với cô ấy thế. Cô ấy về thành, chỉ có thể đến chỗ cậu. Cậu gọi cô ấy ra đây. Không thì tôi đứng đây đợi luôn. Sao anh mặt dày thế hả? Đêm hôm khuya khoắt, nếu Tiêu Đống Quốc còn làm loạn thế này, chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến nhà Tiểu Huệ. Nghĩ vậy, Tô Thanh Nhiễm bước thẳng ra ngoài. Sao cậu ra đây? Vào trong đi, kệ hắn. Yên tâm, hắn chẳng dám làm gì tôi đâu. Cậu vào nhà trước đi. Tiêu Đống Quốc, chúng ta nói chuyện. Nhưng không phải ở đây. Nói rồi, hai người đi vào ngõ. Nhiễm Nhiễm, anh biết em sớm muộn cũng quay lại tìm anh. Tiêu Đống Quốc, tôi không đến để nghe anh nói nhảm. Có gì thì nói nhanh đi. Nói xong thì đừng quấy rầy tôi nữa. Thanh Nhiễm, anh không hiểu. Rốt cuộc sao em lại bỏ đi? Với lại anh không đồng ý hủy hôn. Người anh muốn cưới cả đời này là em. Hừ, buồn cười. Tôi hủy hôn còn cần anh đồng ý sao? Em đừng. Anh hứa với em, chỉ cần em chịu quay lại, anh sẽ đuổi Thẩm Vân Phương và Tiểu Quân đi ngay. Ồ, anh nỡ đuổi họ đi à? Sao thế, không định báo ơn nữa hả? Cơ hội tốt thế này, báo ơn thì báo ơn. Nhưng anh không muốn vì họ mà ảnh hưởng chuyện lớn cả đời chúng ta. Chỉ là giờ nhà cửa đang khan hiếm, anh chưa thuê được nhà. Nhưng em yên tâm, anh đang tìm cách. Thật sự không được, anh để căn nhà hiện tại cho mẹ anh và hai người họ ở.
Chúng ta dùng tiền em xin một phòng ký túc. Vậy chẳng phải ổn sao? Tiêu Đống Quốc nói về độ ngu ngốc. Anh đứng thứ hai, chẳng ai dám đứng thứ nhất. Đáng tiếc giờ tôi chẳng hứng thú với anh. Nhìn anh thêm cái nữa, tôi đã thấy ghê rồi. Thanh Nhiễm, sao em nói anh thế được? Anh nghĩ mấy chuyện này cũng vì hai chúng ta thôi. Tiêu Đống Quốc, nghe cho rõ đây. Chúng ta kiếp này không có khả năng. Anh còn quấy rầy nữa. Đừng trách tôi không khách sáo. Nhưng anh thật lòng thích em. Thật lòng muốn cưới em mà. Nhưng tôi không muốn. Anh còn đến quấy rầy tôi nữa. Tôi cho cả nhà anh tàn nát. Cảnh cáo xong, Tô Thanh Nhiễm quay người rời đi. Tiêu Đống Quốc sững sờ tại chỗ. Anh ta không cam lòng buông tay. Định đuổi theo thì bị ai đó từ sau túm cổ áo kéo lại. Anh là ai? Muốn làm gì? Tôi là ông tổ nhà anh. Nhìn anh quấy rầy con gái nhà người ta mãi không chịu nổi, nên quyết định cho anh một trận. Lát nữa chịu đau chút, đừng la. Tiêu Đống Quốc nghe mà ngơ ngác. Chưa kịp hiểu chuyện gì, đã bị kéo vào một góc tối. Tiếp đó, mưa đấm dày đặc giáng xuống. Đừng kêu, xong nhanh thôi. Xong rồi, đánh đủ rồi. Anh đi được rồi đấy. Nhớ sau này tránh xa cô gái đó ra. Không thì gặp lần nào tôi đánh lần đó. Tiêu Đống Quốc vừa tức vừa hoảng. Đau khắp người, nói không ra hơi. Cuối cùng ngất luôn tại chỗ. Để người trong lòng thoát khỏi tên tệ bạc quấy rầy, anh ta kéo người vào ngõ, tặng liền hơn chục cái tát dịu dàng. Đống Quốc, mặt anh sao thế? Bị người ta đánh. Trời ơi, ai đánh con thành ra thế này? Đi, chúng ta báo công an. Thôi khỏi, chẳng ai thấy. Chẳng ít gì đâu, mẹ ơi. Mẹ lấy giúp con ít thuốc đi. Đợi Trương Quế Lan đi lấy thuốc, Tiêu Đống Quốc lập tức đến bên Thẩm Vân Phương. Vân Phương, hôm nay anh cuối cùng cũng gặp Thanh Nhiễm. Nhưng cô ấy không chịu quay lại. Anh phải làm sao đây? Cô ấy chẳng phải về quê rồi sao? Sao lại quay lại? Chị giúp anh được không? Chị đi cùng anh giải thích rõ với cô ấy. Anh cứ yên tâm dưỡng thương. Sáng mai chị sẽ đi tìm cô ấy. Chắc chắn sẽ giải thích rõ ràng. Được, vậy nhờ chị nhé. Sáng hôm sau, Tô Thanh Nhiễm tạm biệt nhà cố Hiểu Huệ, rồi đi thẳng đến thăm vợ chồng Mã. Sau vài câu chào hỏi đơn giản, Tô Thanh Nhiễm lấy cớ về quê để đi trước. Đang định đến khu tập thể khác kiếm thêm chút tiền thì Thẩm Vân Phương bất ngờ xuất hiện trước mặt. Tô Thanh Nhiễm, cô đã quyết định rời đi rồi. Sao còn quay lại? Hừ, chân mọc trên người tôi. Thích đến thì đến, thích đi thì đi. Cô quản được chắc? Cô sai người đánh Tiêu Đống Quốc gia nông nỗi này. Hôm nay nằm bẹp trên giường không dậy nổi. Cô với anh ta chẳng còn khả năng nào đâu. Ồ, đúng là trời có mắt. Cô biết ai đánh không? Tôi còn gửi cờ cảm ơn người ta nữa. Không phải cô sai người à? Cô nghĩ sao? Ồ, dù có phải cô hay không, giờ nhà họ Tiêu chẳng còn chỗ cho cô nữa. Phòng của cô trước đây giờ tôi chiếm rồi. Dì cũng chẳng chấp nhận cô quay lại đâu. Cô bỏ ý định đi nhé. Tô Thanh Nhiễm đang vội đi kiếm tiền, lời đôi co với cô ta, bèn bước tới cảnh cáo. Cơ hội tốt thế này, đừng đem suy nghĩ bẩn thỉu của cô áp đặt lên tôi và nhà họ Tiêu. Kiếp này tôi chẳng bước vào đó nửa bước. Vậy cô về làm gì? Thay vì đứng đây đấu khẩu với tôi, sao không nghĩ cách giữ chân Tiêu Đống Quốc đi? Nói thật, cô đúng là đồ vô dụng. Tôi đi lâu thế rồi mà Tiêu Đống Quốc vẫn đi tìm tôi. Cô diễn hay thế, chẳng lẽ không giữ nổi một thằng đàn ông? Tôi cảnh cáo cô, trông chừng hắn cho kỹ, lần sau hắn còn tìm tôi sẽ cho cô và Tiểu Quân biết tay. Cô yên tâm, tôi sớm muộn cũng cưới Tiêu Đống Quốc. Đừng chỉ biết nói mồm, đưa ra chút bản lĩnh thật đi. Nói xong, Tô Thanh Nhiễm sải bước rời khỏi ngõ.
Còn Thẩm Vân Phương bị làm cho đầu óc trống rỗng. Nhất thời không phân rõ cô ấy đang mắng hay giúp mình. Bị Thẩm Vân Phương làm lỡ. Thời gian đã đến giữa trưa. Tô Thành Nhiễm đi thẳng đến sân thuê của Cố Tiêu. Trên đường về, Tô Thành Nhiễm cứ nghĩ mãi. Người tốt bụng đánh Tiêu Đống Quốc là ai? Đến khi gặp Cố Tiêu, thấy vết thương trên nắm tay anh ấy, cô lập tức hiểu ra. Xin lỗi nhé. Sáng nay tôi đến nhà chủ thím, bị chậm mất chút thời gian. Không sao, cũng đến giờ này rồi. Cùng ăn trưa rồi về luôn nhé. Nhân tiện ghé qua công xã một lát. Cậu định mua quà cho tôi à? Ừ, anh đi giày có bao nhiêu? Được xác nhận, Cố Tiêu mừng rỡ. Miệng cười tê đến tận mang tai. Tôi đi cỡ 43. Còn ba người kia thì sao? Ô cái gì? Quách Tứ Hải, Trương Bân, Triệu Quân. Có giày của ba người họ anh biết không? Xách 4 đôi giày thể thao từ công xã ra. Cố Tiêu chẳng còn cười nổi. Còn Quách Tứ Hải mấy người lại cười đến hở cả lợi, như muốn khoe hết hàm răng.